Ngoài tài năng vốn có và đam mê ngập tràn, các anh chị còn có thêm sự kiên trì và sự quyết tâm của người muốn khai phá thêm sức mạnh tiềm ẩn trong mỗi cá nhân của mỗi người. Các anh chị sẽ không ngừng nỗ lực vươn xa ra biển lớn, chinh phục các thử thách để khẳng định bản thân mình. Đúng như người xưa có câu, không ra biển lớn sao biết biển nông sâu, không có đối thủ sao biết mình tài giỏi, không có cạnh tranh làm sao để tiến bộ. Và đó cũng là lý do mà ban tổ chức xây dựng để tạo ra sân chơi ngày hôm nay. Với tiếng lòng chân thành, Nhất Hương tổ chức cuộc thi này thay cho lời tôn vinh những người thợ bánh đang ngày đêm là những con ong chăm chỉ làm đẹp cho đời. Ngày hôm nay thì thêm một cái điều ngọt ngào mà được đồng hành cùng với những cái trái tim trẻ con, đó là những cái người thợ làm bánh. Từ một cuộc thi làm bánh có thể hồi sinh những cái trái tim.
điều được giải hay không cũng như em cảm thấy vui vì sân chơi hiện tại bây giờ là nếu như mà được vào 100 hay không thì không quan trọng, nhưng mà đến nay thì được biết mọi người có những tay nghề để mình học hỏi thêm nhiều thứ bổ ích hơn. Câu hỏi mà ai tổ chức các bạn ca như vậy là theo như hiện tại trên bàn của chúng ta có khoảng 60 chiếc bánh, thì theo chị chiếc bánh nào sẽ đẹp nhất ngày hôm nay? Đẹp nhất ngày hôm nay là Dạ, em tên là Nguyễn Thị Huyền, lên tuổi số đây là 09, em đến vợ đầu cân đầu. Theo em thì trong 60 bánh này thì cái nào đạt giải nhất là vì các bạn đến đây để chiến thắng bản thân mình rồi. Và em cũng mong là mình cũng sẽ nằm trong top 25 để đi theo vào vòng trong để mình học hỏi thêm về cái kinh nghiệm để lúc khác của mình. dạ, một thí sinh đến từ Lâm Đồng, vậy là chị từ trên Lâm Đồng chị xuống không ạ? Vừa xuống sáng nay, rồi khi nào về lại Lâm Đồng? Đêm nay về lại Lâm Đồng, ngày 6 chúng ta lại xuống hành trình đó ạ. Dạ, một thí sinh rất là mong đợi ngày 6 có thể xuống đây, có mặt ở đây để chúng ta tiếp tục ở vòng 3 của cuộc thi. Sang năm các năm tới là tổ chức cho các bạn lớp trẻ thì có cơ hội để thể hiện mình trong một cái lĩnh vực như thế này. Theo chúng thì chiếc bánh nào cũng đẹp, mỗi người có mỗi mắt thẩm mỹ nó khác nhau, nhưng mà đừng để chúng cho hết, tại vì mọi người có một cái đẹp riêng khác nhau, mọi người có mỗi cái mắt thẩm mỹ nó khác nhau. Nói chung là tới đây thì cảm thấy tất cả đều là đẹp hết. Dạ, xin cảm ơn.